Dạ vâng, em chào mọi người nhé. Thì đây ở video này em sẽ hướng dẫn với mọi người sửa một chiếc máy nó có hiện tượng là đây là một chiếc máy tích que, máy MOSFET mọi người. Đây ạ. Đấy thì cái máy này có hiện tượng là ở chế độ que thì vẫn hàn bình thường. Đấy, nhưng mà ở chế độ tích thì lúc hàn được lúc không mọi người. Tức là chuyển sang chế độ tích thì lúc hàn được lúc không nhá. Thì ở video này em nghĩ rằng là sẽ có rất nhiều anh em mới gặp, anh em mới vào nghề hoặc là những anh cũng có thể là nhiều bác là cũng sẽ rất chi là khó khăn trong vấn đề nếu như gặp phải cái bệnh này. Nhiều khi các bác sẽ mày thậm chí hết cả ngày rồi cũng không sửa được luôn mọi người. Thì ở video này em sẽ chia sẻ đến mọi người nhé. Thì để tránh cho mọi người mất thời gian nhiều và lại hỏng thêm máy thì mới cả là có thêm kiến thức trang bị cho bản thân thì là mọi người hãy cố gắng xem video của em nhé. Đấy thì em sẽ chia sẻ cùng mọi người. Đây ạ, một khi máy đã có hiện áp ra rồi, đấy thì phần xung kích của phần điều khiển nó đã hoạt động ok, là mới có điện áp ra, vẫn hàn được hàn điện rồi mọi người nhá. Ok, nếu mà thế thì nó chỉ có liên quan đến phần dưới thôi mọi người. Đấy, phần cao áp nhá mọi người phải lưu ý giúp em là một khi là máy đã hàn được ở chế độ hàn điện thì lúc đó đã có điện áp ra bình thường. Đấy, trên bo điều khiển và bo công suất nó đã hoạt động bình thường. Đấy, hàn được điện thì bo diode nó cũng không có vấn đề gì mọi người nhá. Đấy, còn đâu là phần hàn được hay không nhiều, hàn được lúc không ở chế độ tích kìa mọi người. Đấy thì em chỉ mọi người có những máy ấy, mọi người để ý những máy ở những video em có chia sẻ với mọi người rồi. Đây em sẽ chỉ cho mọi người. Đây là mọi người để ý có những máy nó có cái khu vực này, có những cái con để mà hỗ trợ cái phần bắt mát cho mọi người. Nó chính là những con này mọi người. Đây, nó có mấy con linh kiện này mọi người. Đấy, nó sẽ hàn ở cái khu vực này mọi người nhá. Mọi người để ý giúp em này. Nếu mọi người gặp phải những cái trường hợp mà những cái máy nó bị như thế, mọi người dỡ hết những con linh kiện này bỏ cho em. Mọi người dỡ hết con đây, nó có hai con 16B này, con điện trở 5W 22 ohm này. Đấy, một con đấy nữa. Thì mọi người dỡ hết mấy con này ra cho em. Mọi người thay cho em con tụ đỏ ở trong này. Tụ dây khí thôi. Mọi người thay cho em cái tụ đỏ ở trong này. Đây con tụ đỏ này. Một nẻ mọi người có thể thay con 104 hoặc 103 được nhé, 630V mọi người nhận đây này. Đấy, thì đây để em cắm em cắm vừa tụt dây khí này. Ok, em sẽ tiến hành thử máy cho mọi người xem này. Mở máy lên này. Em chuyển đến chế độ tích nhá. Que nhá mọi người nhá. Đây. Đây que này. Em cắm cả hai rắc này. Que này. Ok, bây giờ em sẽ hàn tích thử cho mọi người nhá. Chuyển đến chế độ tích này. Đây mọi người. Đây cỏ nó đây. Tụt dưới này. Cái kim của em đầu nó hơi to mọi người. Em chỉ để thử máy chứ không phải hàn. Đây mọi người nhìn này. Em để cách xa cỡ tầm 1 phân nha mọi người nhìn này. Mọi người nhìn thấy không? Nhìn này. Đầu kim của em nó hơi toàn ở trong này, nó hơi to đầu đấy mọi người. Đấy. Nhiều khi cái kim này mà nó to đầu là nó có bắt mát hơn nha mọi người nhá. Đây, em cho kim toàn tút trong này. Em cho kim ra bằng mép ngoài này. Nó sẽ dễ bắt mát hơn mọi người. Kim nó to ở trong này. Đây. Áp hầu như không đánh luôn nha mọi người. Đây mọi người cái đây nha. Đấy thì ở video này em có chia sẻ mọi người là ở chiếc máy hàn tích que 200A này mọi người, máy ra xích này. Đấy nó có hiện tượng là hàn điện thì hàn bình thường. Nhưng mà đến lúc hàn inox ấy thì lúc hàn được. Đấy, nhưng có lúc lại không hàn được. Đấy mọi người nhá, thì mọi người tháo giúp em cái khu vực này ra. Tháo bỏ cái khu vực này ra. Thay cho em con tụ này là ok mọi người nhá. Đấy, máy hàn ok rồi mọi người. Em cảm ơn mọi người đã xem video nha mọi người nhé. Mọi người hãy chia sẻ video rồi đăng ký kênh nếu mọi người thấy những video của em có thể hữu ích với mọi người hoặc có thể mang đến cho ai đó. Mọi người hãy chia sẻ cho video giúp em nhé.
Em cảm ơn mọi người nhé, chúc mọi người thành công nha mọi người nhé.